làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Câu chuyện ngày hôm nay của Tân á là nó liên quan đến một cái người bạn nữ mà bạn này bằng tuổi của Tân. Câu chuyện của bạn là như vậy. Vào cái mùa xuân năm đó là bạn này phải mất đi một người thân rất là quan trọng của bạn này, đó là mẹ ruột của mình. Mẹ của bạn này bị bệnh tiểu đường rất là nặng, là phải cưa một cái chân. Đầu tiên là cưa bàn chân lên đầu gối, rồi sau đó là bác sĩ nói là không chữa được nữa vì giai đoạn cuối và lượng đường lên quá cao, dù là tiêm thuốc nó cũng không hạ xuống. Thì chứng kiến mẹ mình qua đời. Rồi sau đó là bạn này chứng kiến thêm một cái chuyện nữa, là trong cái ngày mà xử lý xong cái đám tang của mẹ mình thì luật sư mới đưa ra quyết định là toàn bộ tài sản, ruộng vườn đó, và căn nhà mà bạn này đang ở, nó thuộc về 5 người chị em ruột của người mẹ bạn này, chứ còn bạn này thì không được hưởng bất cứ một đồng nào. Nói trắng ra là bạn này bị sốc và rất là hận. Vì thực sự đó, cái sự việc này đó, khi mình nghe mình cảm thấy nó rất là lạ. Nhưng mà trong câu chuyện, người trong câu chuyện rất là bình thường. Tại vì từ nhỏ đến lớn, bạn này không hề yêu thương mẹ mình, thường xuyên cãi, thậm chí là chửi mẹ mình không ra gì. Cho đến khi mà bạn này đủ tuổi để ra khỏi căn nhà đó thì bạn này bỏ đi lên thành phố lập nghiệp, mà chưa một lần nào về thăm mẹ. Thì cũng không lạ lẫm gì khi mà người mẹ cũng giao hết toàn bộ tài sản cho những người chị em mà không giao cho bạn đó. Chỉ là trong cái tình thế này thì bạn hơi sốc, vì cuộc sống của bạn từ nhỏ đến lớn không có đầy đủ mái ấm gia đình. Ba của bạn và mẹ bạn ly dị khi mà bạn vừa mới lọt lòng mẹ, và ba của bạn mỗi tháng chỉ về thăm bạn được một lần. Đó là theo quy ước của mẹ bạn này đưa ra, mà bạn này không hiểu lý do, cho đến khi bạn này đủ tuổi lớn thì mới hỏi ba mình là tại sao lại ly dị, mà tại sao một tháng ba mới về thăm con một lần. Thì người ba mới nói là do mẹ của con đưa ra quy định như vậy thì ba mới được gặp con. Còn nếu như ba không làm như vậy thì mẹ sẽ giành quyền nuôi con và không muốn ba gặp được con nữa. Rồi ba bạn này kể rất nhiều về cái quá khứ giữa ông này và bà này lúc còn yêu nhau như thế nào, rồi tại sao chia tay, rồi hai bên có những cái chuyện gì hiểu lầm và không ưa nhau. Thì theo cái lời kể đó thì bạn mới cảm thấy ba của mình là một người rất tội, là coi như là bị hà khắc bởi người mẹ mà bạn này cũng ghét. Cho nên là bạn này đem hết tình cảm dành cho cha. Thì khi mẹ mất, mẹ lại không để tài sản cho bạn, dù bạn đang rất khó khăn. Bạn phải mưu sinh hàng ngày trên đất Sài Gòn này, mà mẹ mình mất rồi cũng không thương mình. Vậy mình sống trên đời này, cái người mẹ đẻ ra mình để làm cái gì, mà khi mất rồi cũng không chia mình tài sản nào hết. Thì cho đến khi một trong những người dì giữ tài sản mới gọi điện và nói rằng là con có quyền về đây, về cái căn nhà mà mẹ con ở, để mà thắp nhang thờ phượng mẹ. Chứ còn dì không có cấm, mặc dù tài sản đó là của dì, mẹ để lại cho dì rồi mà dì không cấm. Con có quyền tự do vô ở, muốn làm gì làm. Thì khi nghe cái tin này thì cái người ba đó mới nói với cái bạn này á, là con nên về đó ở đi, tại dẫu sao cũng là tài sản. Về đó con mở tiệm tạp hóa, con bán đồ cũng được, chứ con mưu sinh ở Sài Gòn cũng khó. Về đó mở tiệm tạp hóa, con ở lâu cố cụ thì con sẽ giành lại nhà rất là dễ. Thì đây là suy nghĩ của những người không có hiểu biết về pháp luật. Nhà cửa đất đai đều phải có giấy tờ. Thì giấy tờ người gì đang nắm, dù bạn có vô ở đi nữa, bạn ở 1 năm, 2 năm, 5 năm, 6 năm, người ta kêu bạn trả, bạn vẫn phải trả. Chứ bạn đừng nghĩ ở cố cụ muốn giành nhà không có dễ vậy đâu nha. Thì cái ông bố kêu như vậy thì bạn mới về. Thì khi bạn về cái nhà đó bạn ở được
1 tháng thì mọi chuyện rất là bình thường. Mặc dù ngày nào đêm nào bạn cũng hận mẹ, bạn đều nhìn lên bàn thờ của mẹ mà trách móc. Thậm chí bạn không hề thắp nhang cho mẹ mình suốt 1 tháng trời đó, không cúng bất cứ một thứ gì cho mẹ. Bạn này tính ra là cũng dữ dằn đó, cho đến khi mà bạn này dẫn ông bố về ở chung thì mọi chuyện bắt đầu mới xảy ra. Đêm hôm đó cả hai cha con của bạn đều nghe cái tiếng rên từ trong bếp, và tiếng ru, rên vẫn ru. Vừa rên một cái là chút xíu họ yên ngắn là bắt đầu tiếng ru cất lên, làm cho hai cha con lạnh người. Tại vì cái tiếng đó cả hai người đều nhận ra đó là tiếng của bà mẹ, mà bà mẹ trở về. Rồi sau đó là tiếng khóc ngay trước cửa phòng, cứ ngồi khóc, gọi là gào thét lên mà khóc. Thì cha con bạn này rất là sợ mấy bạn, rùng mình mà sợ. Và những ngày tháng đầu tiên đó bạn này rất sợ là phải sống chung với linh hồn của mẹ mình, không siêu thoát. Thì cho đến đỉnh điểm là ba của bạn này trong một lần đi toilet thì bị té đập đầu chảy máu, phải đưa vô bệnh viện cấp cứu, nằm trong bệnh viện 1 tuần theo dõi. Sau đó vừa mới về nhà đang tịnh dưỡng thì đêm hôm đó bị mẹ bạn này, cái linh hồn mẹ bạn này cào nát hết người chảy máu. Thì bạn này mới nổi cơn điên lên. Bạn này nổi cơn điên lên và bạn đập cái bàn thờ của mẹ mình. Khi mà đập bàn thờ của mẹ mình rồi thì mọi chuyện bắt đầu nó còn ghê rợn hơn nữa. Bắt đầu bạn nghe tiếng gào thét của mẹ rõ hơn ở trong nhà, luôn cả vào buổi trưa. Thì chính vì vậy mà bạn này quyết định là sẽ kêu thầy về để mà trừ ngay chính mẹ ruột của mình. Thì kêu thầy được một lần đầu tiên thì cái bà dì bỏ qua bà cản. Bà nói là nhà này là mẹ mày để lại cho tao, mày ở đây là để thờ phượng mẹ mày. Ai cho mày dẫn cái ông này về hả? Ổng không còn là chồng của mẹ mày lâu lắm rồi. Mày dẫn ổng về đây tao cũng không nói gì. Ổng xảy ra chuyện là phải đạo, linh hồn của mẹ mày cũng không tha thứ cho ổng. Còn bây giờ mày không những mà mày không hiểu ra chuyện mà mày còn đập bàn thờ của mẹ là quá bất hiếu. Bên cạnh đó mày còn dẫn thầy về để trừ chính mẹ mày. Mày coi lại mày đi, mày có còn là con người hay không? Thì bà mới nhìn qua ba của bạn này, mới nói là ông có còn là con người hay không? Ông muốn giấu cái sự thật này bao nhiêu lâu nữa? Thì lúc này bạn mới vỡ lẽ ra có cái chuyện gì đó ở trong căn nhà này mà bạn chưa biết tới. Bạn rất thương ba của mình, mà tại sao cái người dì lại nói câu đó? Còn biểu hiện của người dì không phải là cái người mà gọi là chiếm giữ tài sản xong rồi đuổi cha con bạn ra khỏi nhà. Người dì dẫu có tức cũng nói chuyện rất đàng hoàng và cho bạn này ở trong nhà tiếp. Thì bạn này mới âm thầm đi gặp cái người thầy mà bạn này kêu về lần đầu mà chưa thành, thì mới nói là thầy giúp con đi. Bây giờ bản thân con không biết ai đúng ai sai, nhưng con thấy trong chuyện gia đình mình có chuyện gì đó không nói được. Vậy thì trong nhà này có linh hồn ma quỷ hay không? Thì người thầy mới nói là có. Người thầy mới nói là mẹ của con vì quá hận nên thành quỷ. Mẹ con đêm nào cũng khóc ở trong căn nhà này vì mang cái uất hận. Thì bạn mới nói là người hận phải là con chứ tại sao là mẹ con? Từ nhỏ đến lớn mẹ con chỉ có biết hà khắc với con, kiểm soát con. Ba con là người thương con, mua đồ chơi cho con, tâm sự với con. Vì mẹ mà ba với mẹ mới ly dị. Đến khi mà mẹ chết rồi cũng không để tài sản cho con. Ba của con không có gì hết, về đây lo lắng cho con. Thì cái người đàn bà đó thành quỷ, khóc là khóc cái gì? Thì thầy mới nói là nhân duyên và nghiệp duyên con chưa nhìn thấy được, cho nên con không hiểu mẹ mình. Cái người mà xảy ra trong sự việc này đúng ra có tội là ba con. Ba con về căn nhà này với mục đích là chiếm đoạt tài sản của mẹ con, mà tài sản đó mẹ con muốn dành cho con. Nhưng mà vì con chưa hiểu ra sự việc, cho nên là con dẫn ổng về đây. Thì mẹ con đau khổ từng ngày, mẹ con mới thành quỷ. Con đập bàn thờ, con không thờ mẹ, thì mẹ con phải chiến đấu với bao nhiêu ma đói, vì mẹ con không có chỗ để về.
Hàng đêm mẹ con phải chiến đấu rất nhiều loại ma khác dứt dưỡng ở ngoài đường, vì con không có thắp nhang, không mời mẹ vô ngồi. Để rồi mẹ con phải thành quỷ trong cái sự uất hận. Nhưng con quỷ này nó không hại người, mà nó muốn hại riêng ba của con, để bảo vệ cho con, là chính cái bạn mà kể câu chuyện cho mình. Thì bạn này mới thắc mắc là tại sao là như vậy. Thì người thầy mới nói nếu như mà thầy vô trong đó thì thầy cũng không có trừ mẹ con. Tại vì mẹ con không phải là người xấu, không phải là một con quỷ gọi là xấu, mà là một cái số phận nghiệp chướng mà phải đẩy mẹ con thành quỷ, phải khóc mỗi ngày trong căn nhà đó. Nhưng mà con không hiểu, con muốn hiểu sự tình, con nên hỏi những người trong cuộc. Thì bạn này mới quay về, và bạn này mới hỏi những người gì mà mẹ gửi tài sản. Thì những người mới nói là xưa kia khi mà mẹ bạn này còn trẻ thì gia đình có của cải đất đai, ba của bạn này mới vô lấy mẹ bạn này. Và khi vừa đẻ bạn này ra thì ba bạn này ngoại tình. Ba bạn này ngoại tình làm cho mẹ bạn này đau khổ, mới dẫn đến chuyện ly dị. Bên cạnh đó suốt một thời ở bên nhau, ba bạn này không ngừng bạo hành, đánh mẹ bạn này rất nhiều. Thì để được cái quyền nuôi con thì mẹ bạn này phải hứa với ổng là hàng tháng ổng sẽ về lấy tiền một lần, để ổng đem cái tiền đó ổng nuôi thân ổng và nuôi người vợ bé, nuôi những người vợ bé chứ không phải là một người vợ bé. Cho nên là thỏa thuận giữa hai người, ông này lấy tiền, còn bà này thì được giữ con, là cái bạn này từ nhỏ đến lớn. Mẹ bạn này muốn dạy bạn này hà khắc, để bạn này không phải gặp một người đàn ông giống như ba ruột của mình, giống như chồng của bả đã đối xử với bả. Nhưng mà bạn này không có hiểu. Con nít mà, ai mà hà khắc với mình thì mình ghét, ai mà thương mình, cho mình quà thì nghĩ người đó là người thương mình. Nhưng mà khi lớn lên thì không phải như vậy mấy bạn, phải biết nhìn nhận ai đúng ai sai. Còn bạn này từ nhỏ đến để cái nỗi hận quá lớn trong lòng của mình, mà không nhìn lại cái tình thương của mẹ. Khi mẹ bạn này mất giao tài sản lại cho những người gì, vì không muốn số tài sản đó bị rơi vào tay cái người đàn ông tệ bạc đó. Tại vì nếu như giao hết tài sản cho bạn này thì bạn này sẽ ngay lập tức cho ba bạn này liền, đúng không? Tại vì thương mà, thương ba hơn thương mẹ mà. Cho nên bà biết, bà mới gửi tài sản lại cho những người gì, để khi nào sự việc sáng tỏ, cái bạn này biết được ba của mình đang nuôi vợ bé, ba bạn này mới là người làm tan nát cái gia đình của bạn này, thì lúc đó mấy người gì mới giao tài sản lại cho bạn. Chứ cũng chẳng ai mà thèm lấy cái tài sản đó làm gì. Tại những người gì đều có đất đai giàu có hết, và họ đều thương mẹ của bạn này hết. Nhưng mà vì một cái hành động là bạn này đập bàn thờ, cho nên mẹ bạn này đã là một linh hồn ma bình thường, nhưng mà không có nơi chốn để về, có nhà mà không được vô, vì con cái người thân không ai thờ phượng mình, không đốt nhang còn đập bàn thờ của mình nữa. Thì những linh hồn khác bên ngoài nó muốn vào trong căn nhà này để lên bàn thờ nó ngồi, và nó thành quỷ trong nhà này. Thì mẹ bạn này phải bắt buộc chiến đấu. Đã chết rồi, thành một linh hồn rồi, vẫn phải chiến đấu để thành một con quỷ, để mà bảo vệ con của mình. Cho nên bà hận cái ông này đến mức độ mà ông bước vô nhà này là đêm nào bà cũng nhát. Bà cho ông này té đập đầu, bà cào ông này nát người hết, để ông sợ ông bỏ nhà này ông đi. Và rốt cuộc ông sợ các bạn, ông bỏ nhà này ông đi, và ông thừa nhận với cái bạn này là ông có vợ bé bên ngoài, và có một đứa con rơi ở ngoài nữa. Ông không thể nào ở trong căn nhà với một con quỷ được. Ông muốn về đây chỉ là thông qua bạn này để lấy cái tài sản này mà thôi. Nhưng mà ông nói là nhà này chắc không ai bán được, cho nên ông không cần, mà ông quay trở về lại với cái lối sống gọi là trụy lạc của ông. Thì bạn này mới vỡ lẽ ra, người thương mình bao nhiêu lâu nay chính là mẹ ruột của mình. Còn người mà bạn này đã đặt tình cảm bao nhiêu lâu nay lại là người phụ phàng mình. Nhờ có cái ông thầy Pháp đó mà bạn mới biết được sự thật. Ở trong cái nội tình, ổng đã không trừ khử mẹ bạn này, vì ổng biết mẹ bạn này là một người mẹ tốt, dẫu cho thành quỷ cũng bảo vệ con mình, chứ không phải thành quỷ là để hại người. Cho nên ổng không có trừ, mà ổng muốn bạn này phải tìm hiểu về nguồn cội của sự việc, để hiểu rằng mình như vậy có đúng hay không.
Thì rốt cuộc khi hiểu ra cái sự việc này thì bạn này phải làm rất cái nhiều lễ để mà đưa mẹ bạn này lên chùa nhanh chóng, để mẹ bạn này không thành quỷ nữa mà có thể tu tập để mà mau siêu thoát. Thì cái đêm mà cuối cùng mà sau một thời gian bạn này hiểu ra sự việc thờ phượng mẹ mình, thì bạn này sống trong đau khổ dằn vặt lương tâm của mình suốt rất nhiều năm. Đến khi kể câu chuyện này cho Tân thì bạn đó vẫn còn sống trong đau khổ. Nhưng mà cái đêm mà mẹ bạn này được siêu thoát về với cửa Phật thì bạn này nằm mơ thấy mẹ mình. Thì bạn có xin lỗi mẹ trong giấc mơ, và mẹ bạn này có nói rằng là mẹ chưa bao giờ giận con, mẹ chưa bao giờ trách móc con, mẹ chỉ hận bản thân mình không biết giữ gìn, để mẹ mất sớm không ở được bên con lâu được. Mẹ không biết cách nào để mà cứu con tránh khỏi cái người đàn ông tệ bạc đó. Mẹ muốn dành gia tài này lại cho con, nhưng mà vì mẹ không biết cách nào, vì mẹ đã chết rồi. Bây giờ may quá phước đức, con gặp được một người thầy Pháp tốt, con gặp được những người gì tốt, thì hãy sống như một người tốt nha con. Đừng giống ba con, và cũng đừng buồn, mẹ chưa bao giờ trách con. Mẹ hiểu tại sao con nghĩ mẹ như vậy, cho nên là hãy hướng tâm về Phật, và đừng bao giờ trách móc bất cứ ai xung quanh mình. Mỗi người đều có một nỗi khổ riêng. Thì khi bạn nghe đến đây thì mẹ bạn đã về với cửa Phật và được siêu thoát, mà bạn khóc rất là nhiều. Bạn kể câu chuyện lại cho Tân mà Tân cũng nghẹn ngào, Tân cảm động. Tân không nghĩ rằng là có một cái câu chuyện nó lâm ly bi đát như vậy, cái tấm lòng người mẹ nó lớn đến như vậy, mà cái người đàn ông nó tệ bạc đến như vậy, mà bạn này không nhìn nhận được. Trong suốt khoảng thời gian từ nhỏ đến lớn, có thể nói là 20 mấy năm trời, bạn không biết rằng mẹ mình thương mình như thế nào. Đến bây giờ những người gì đã gửi toàn bộ tài sản lại cho bạn này, và bạn này trở thành một cái người không có thiếu thốn gì nữa. Nhưng mà bạn thường xuyên làm từ thiện, và bạn đi du mục khắp nơi để mà gọi là trải nghiệm cuộc sống của mình. Và bạn đã kể câu chuyện lại cho Tân trong nước mắt ngạn ngào, vì đến khoảnh khắc đó bạn vẫn khóc rất nhiều, và bạn vẫn không tự gọi là quên đi được cái tội lỗi của mình, và bạn vẫn trách bản thân mình tại sao không tin mẹ mình một lần. Thì Tân nghĩ đường đời nó có những cái mà mình không nghĩ tới được. Nhiều khi quỷ không ghê bằng người, nhiều khi người còn ghê hơn quỷ. Người tạo ra những thứ giả dối, con người tạo ra những cái bệnh tật, làm cho người và người tiêu diệt nhau. Đôi khi quỷ ma là những linh hồn, nhưng họ còn có tình cảm nhiều hơn cả người sống. Tại vì ở trong cái ngưỡng cửa đó rồi, họ chỉ được chọn đúng và sai. Còn khi còn là một người sống, bạn được chọn rất nhiều thứ, đúng sai, dục vọng, tham sân si các cái. Cho nên nhiều khi bạn chọn lầm đường mà bạn không biết. Thì Tân mong người bạn này của mình có thể bình ổn lại một cuộc sống, có thể lấy chồng, sinh con. Chứ còn đối diện với cái bản án lương tâm như vậy hoài thì bạn sẽ không dám sinh con, không dám lấy chồng. Bạn tâm sự với mình như vậy. Tại vì nếu như lấy chồng sinh con á, liệu mình có là một người mẹ tốt như mẹ ruột của mình hay không? Thì qua câu chuyện này, các bạn thấy như thế nào thì cho Tân bình luận bên dưới. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh ngày càng phát triển hơn. Còn những cái câu hỏi các bạn trong thời gian qua, Tân sẽ trả lời. Khi mà các bạn hỏi thật nhiều thì Tân sẽ gom lại trả lời một lần cho các bạn trong chương trình tâm sự của Tân. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn 5 giờ chiều ngày mai nha. Bye bye.